Mỗi khoảnh khắc nhỏ trong cuộc sống gia đình tôi đều cần sự tự tin để có thể cứu cô bé đúng lúc. Nụ cười trắng sáng chiếc bút thành công và hơi thở thơm mát cho chị em bạn mới thật dễ dàng. Là mẹ chọn lựa sự thay đổi với sự tự tin của gia đình mình, kết hợp ba loại cây rắn trong trong một DS123 giúp nhiều sự trắng xanh và hơi thở thơm mát. DS123 Thì cứ đưa nó ăn xem này, ăn xem có được hay không hay rồi. Để em hút cái loại xem. Đấy, nó chỉ ăn... Thì em nhìn cái chất nó trong rồi rồi. Nó chỉ hơi cứng để nó tạo nét thôi mà. Chứ em cứng của em này nó lại đi ngang này. Cứng như thế này trên rừng nó chỉ đang tóc xăm, nó tạo nét thôi mà. Tạo nét nhưng mà nó lại không cứng.